Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 152, sau khi Thạch Hạo chia tay Tề Đạo Lâm, anh ấy liền đi tới thăm gia của mình trước khi lên đường đại chiến. Thời gian qua đi, lúc này Thạch Hạo đã xuất hiện ở tại một khu rừng hoang vắng. Đang dạo quanh nơi này, anh ấy bất chợt thấy một vệt sáng lóe lên. Sau đó, thanh âm vang lên nói, đường này do ta mở, cây này do ta trồng, muốn đi qua đây phải nộp tiền mãi lộ. Nghe vậy, chậm rãi quay đầu nhìn lại, anh ấy thấy phía xa có một cái bóng xuất hiện. Nhìn kỹ lại mới thấy đây chính là Đả Thần Thạch và Hoàng Điệp. Thấy tên nhóc Thạch Hạo trở về, Đả Thần Thạch vui sướng liền gào lên. Còn Thạch Hạo thấy cục đá kia vẫn còn sống, anh ấy cũng rất mừng. Phía xa, Hoàng Điệp cũng hớn hở, nó liền bay về phía Thạch Hạo và lượn vài vòng quanh người nam nhân kia. Sau một hồi tấu hài, Thạch Hạo không thấy Ngân Hoàng đâu thì liền hỏi chuyện. Rất nhanh, Đả Thần Thạch đã liền kể cho Thạch Hạo nghe về chuyện xảy ra khi anh ấy rời đi. Theo lời cục đá kia, nó cùng Hoàng Điệp và Ngân Hoàng ở đây suốt 5 tháng dài. Thời gian cứ thế trôi qua, Ngân Hoàng vẫn đang ngủ say. Bỗng một ngày, con Phượng Hoàng kia thức tỉnh. Sau đó, nó liền vỗ cánh bay về phía trước rồi hóa thân thành một nữ nhân. Nữ nhân này vô cùng hung tàn, vừa thấy Đả Thần Thạch cùng Hoàng Điệp, cô ta đã liền đuổi đánh đến vạn dặm, sau khi hả giận thì mới rời đi. Nghe vậy, Thạch Hạo cười lớn. Cuối cùng, thấy tên kia than khóc, anh ấy quyết định bù đắp cho nó một chút. Lấy trong túi ra nửa viên thiên mệnh thạch, Thạch Hạo cầm nó trên tay suy nghĩ. Sau một hồi nghe cục đá kia nài nỉ, anh ấy đã cho nó ăn. Thấy của ngon bay tới, Đả Thần Thạch liền há miệng ra và đớp lấy viên tinh thạch kia nhai ngấu nghiến, trên miệng cũng không ngừng gào lên vì sung sướng. Còn Hoàng Điệp, Thạch Hạo giận nó, lần này tuy không mang về đồ tốt, thế nhưng nếu vào được tiên cổ, anh ấy nhất định sẽ cho nó tầm bổ tiên dược. Cuối cùng, sau một hồi trò chuyện, Thạch Hạo liền nói với hai tinh kia mình sẽ đi tới Tôi Châu, hỏa tộc ở đó rất có thể sẽ gặp lại Hỏa Linh Nhi. Đến đây, hình bóng nữ nhân kia bất chợt xuất hiện trong đầu Thạch Hạo. Sau một hồi, cả ba liền bay nhanh rời đi khỏi nơi này. Thời gian trôi qua, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch rất nhanh đã có mặt ở tại Tôi Châu. Thế nhưng, nơi đây cảnh vật đã trở nên ảm đạm vô cùng. Sau một hồi dạo quanh, Thạch Hạo rốt cuộc cũng gặp được một ông lão. Rất nhanh, anh ấy liền hỏi ông lão kia về nơi này. Nghe Thạch Hạo hỏi, ông lão kia thanh âm đã liền vang lên nói, nơi này từng bị nguyền rủa, linh khí thiếu hụt nghiêm trọng, không thích hợp ở quá lâu. Nghe vậy, Thạch Hạo hỏi lại nói, ông lão, tại sao nơi này lại bị nguyền rủa? Rất lâu trước đây, có một vài tên tới từ lao tù ở hạ giới bị trục xuất đến nơi này, trong cơ thể có chảy tội huyết, dẫn đến cả châu này đều bị nguyền rủa. Nghe tới đây, Thạch Hạo nhíu mày, hỏi thêm vài thông tin nữa, anh ấy biết ở đây từng có Thạch Quốc, đáng tiếc đã bị tiêu diệt. Cuối cùng, nắm được một vài chuyện, Thạch Hạo liền theo lời ông lão đi tới một ngôi làng nhỏ, trung tâm nơi này có một cột đá. Nhìn nó, Thạch Hạo nhìn qua một lượt sau đó đi tới. Rất nhanh, sau một hồi suy nghĩ, anh ấy liền đặt tay vào cột sáng kia. Nhất thời, khi Thạch Hạo đặt tay vào, cột đá kia liền sáng lên, những ký tự thần bí cổ xưa cũng liền lóe lên hào quang chói lóa cùng một màu huyết sắc. Xung quanh nơi đây, dị tượng bắt đầu nổi lên. Sau một hồi, huyết sắc bất chợt ngưng tụ thành một chữ tội đỏ rực lơ lửng trên không trung. Thấy đạo ánh sáng cùng chữ tội, ông lão kia đang bình thản, thế nhưng khi nhìn thấy luồng ánh sáng lại vô cùng kinh ngạc, trên miệng không nói thành lời. Còn Thạch Hạo, sau khi luồng ánh sáng kia lóe lên, một thanh âm xuất hiện trong đầu anh ấy, sau đó vang lên nói: "Chúng ta không phải đời sau tội huyết, tổ tiên chúng ta công lao cái thế, vẫn đang chiến đấu nơi tiền tuyến, đến nay vẫn còn đang tiếp tục, đang viết tiếp huy hoàng bằng máu và xương." Nghe tới đây, Thạch Hạo mở hai mắt, sát ý ngập tràn. Tuy nhiên, đang trong lúc Thạch Hạo suy nghĩ thì từ trên trời cao xuất hiện dị tượng, khe hở hư không mở ra, một con dao long phá không bay xuống. Sau đó, miệng nó há rộng, một quả cầu ngưng tụ năng lượng mạnh mẽ đã phóng về phía dưới, nơi Thạch Hạo đang đứng yên lặng. Thấy vậy, chiến kích trong tay Thạch Hạo nhanh chóng xuất hiện mạnh mẽ, đón đỡ quả cầu màu tím. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ lan ra, ánh sáng chói lóa liền bao phủ nơi này. Khi ánh sáng dần tiêu tán, con dao long kia lại gầm rú rồi lao tới. Sau đó, trên móng vuốt của nó ngưng tụ ra một quả cầu. Đáng tiếc, chiến kích trên tay Thạch Hạo đã liền đánh ra, phá nát quả cầu đó. Thế thế, con chân long kia như trở nên cuồng bạo. Một lần nữa, nó gầm lên, trên miệng ngưng tụ một quả cầu màu tím sẫm khổng lồ. Sau khoảnh khắc ngắn ngủi, nó đã liền phóng đến Thạch Hạo. Thế thế, Thạch Hạo bay đi và tránh né. Tiếp cận được con dao long, anh ấy liền vung chiến kích cắt vào thân mình của nó, làm con sinh linh kia gầm lên vì đau đớn. Cho tới cuối cùng, kết cục của nó vẫn là bỏ mạng. Nhất thời, sau chuyện này, nơi đây trở nên sôi trào, tin đồn về tội huyết lan ra khắp ngóc ngách, lan đến mọi giáo lớn. Đến đây thì hết tập 153 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.